Yo yo, đây là Cloud, Su và Jacob. Lửa không tắt, let's go. Toronto to Saigon City, yeah. United cause divided it isn't. Limitless, ill with it, getting it. That instant I'm hit with it, isn't it magnificent? Tao viết những dòng này là để cảm ơn hip hop. Cho tao những kiến thức đường phố không cần phải qua trường lớp. Cho tao những người anh em cứ tôi đến là hội họp. Cho tao một gia đình để trở về mỗi khi trái tim này thoi thóp. Âm nhạc vang lên đó là lúc tao tồn tại. Cơm áo gạo tiền tao bỏ ngoài tay. Đầu thì lắc lưng, mắt cứ nhắm lại. Tao cứ thấy sống một cuộc đời có 102 20 là cái tuổi mà tao mới bắt đầu. 6 năm là khoảng thời gian mà tao luôn tranh đấu ở trong đầu. Hay là trên sàn đấu nơi những ước mơ ngày đầu ngày qua ngày vẫn in sâu trong tâm trí như bức tranh sơn dầu. Không phai màu để mà phấn đấu. Dù là không biết đi về đâu, là vực sâu hay là vương miện ở trên đầu, cứ thế tao bước đi suốt ngày dài và đêm thâu cho đến ngày cái tên này được. Tất cả một chuyện bắt đầu khi tao học lớp không biết đá này. Lúc đó tao còn rất bé và quá mới mẻ với thằng nhóc 92. Sống trong khu tệ nạn, ba mẹ thì chia tay. Cuộc sống khó khăn chồng chất đánh nhau là chuyện tao thấy ngày ngày. Giờ nè, quyết định sẽ nói ra cái đam mê. Cái thứ mà tao luôn nghĩ kể cả khi lái xe đi làm về. Một thứ có sẵn trong máu dù bắt đầu có người cười chê. Nhưng nó thật là tao cũng kể tiếp tục cuộc sống không bao bồng về. Hold up, lửa vẫn cháy. Hey, Cloud và Jay, hai người anh và hai người thầy. Luôn chuyện lửa đam mê tiếp tục cùng tao cho con đường này. Oh, đã thiệt, ba anh em tụi tao không phân biệt Âu Việt, hơn cả tiền và fame. Tụi tao tiêu diệt đối thủ. Không quan tâm thị phi các sống hiếm hóa với tao đã quá đủ về trường cũ. Tất cả làm tao thao thức khi tối ngủ. Cả thế giới rồi sẽ được hiếm hóa bao phủ. Đam mê là thế, cuộc đời là thế, mình thích thì mời vào. Sự thật là thế, đâu cần phải chế, nỗ lực bản thân là tự hào. Tao vẫn sẽ luôn luôn cố gắng, không thể bỏ cuộc trước khó khăn. Bị đứt dây chằng nhưng còn nhảy được thì đối với tao là may mắn. Chiến thắng không phải là đích của một vinh quang. Tao như Kizaru đôi đắp ánh sáng ngồi trên ngai vàng. Luôn sẵn sàng chiến đấu không để tông bộ hip hop bị suy. I've been rapping for a decade and it shows. No, yeah I know I may have ways to go. So I show and prove, homes get used, opponents lose. So will you, that sober fool, chosen to roll through proofs, holding true with hip hop. I'm connected, been resurrected. From pathetic to prophetic, from peasant to subnection. Forever indebted to this expression. I'll be rapping to cave a state of grace when setting desperate. Taught me presence, lessons, taking heads and flexing. At 16 I came to my first recollection. Blunted ripping session, obsessed with Rizzo records. Kicking with the fellas, dreams of spitting with the legends. Now I'm global like this art form forever spread it. Can't count countries that I've stepped in, count my blessings. Don't stop, get it, hip hop, rip it, live it. Rhyming, finding where I fit it, aligning with the rhythm, listen. It's over accurate to say I'm underestimated. I'm past passionate, yep, this comes from desperation. Every day I'm spazzing, giving raps first for free. Study heavy, got 360 degrees from universities. But still not complete, yet I feel amazing. Breaking records like I set them in a CD player. So when I grow up, I wanna be where I am now. Show up, show out, more love, stand proud. With my boy Sue, kicking it to Sue boys. Door, rappers, tagger, DJs, and B-boys. All take that voice and make that noise. Not along, we got the song, now let's rejoice. For hip-hop, Toronto to Saigon City. Yeah, hip-hop united, cause the body it isn't that hip-hop. Limitless, ill with it, getting it. That instant I'm hit with it, isn't it magnificent? Hip-hop. Hey, vẫn có một vài sự thật mà tao muốn nói là tao nhắc lại hip hop